thuyền xa sông, thuyền tìm ra biển lớn, theo tiếng gọi ngàn con sóng khơi xa, thuyền có hay sông lặng lòng yên nào, vẫn đợi thuyền nhớ bên sẽ quay về. Ngày em đi. Alo. Đấy, bình thường là em hát hay dùng echo, ai dùng reverb vật. Ít khi dùng echo. Vật thì nó hay sạch. Đấy ở dưới ấy. Đấy. Cái đấy beat chuẩn nó. Đây là mình đang bật chế độ. Cái mình nhả ra cũng được. Nhả ra thật ra bên cái phòng mình thì nó cũng không hú lắm. Cái bộ mic của chơi 5 6 7. Đấy, cái đấy là tăng vật. Hơi to quá, hơi to. Đúng rồi, cái đấy chỉnh là do mình thôi. Tai nghe. Đúng rồi, D 1 2 5 6 7. Mấy con này hai cái là nó chỉnh được vật. Đây này, đấy. Ấn vào cái là có vật, ấn vào cái là có echo. Chỉnh nó cũng dễ cơ. Chỉnh nó có cái nút ở đây này. Đấy. Anh có cái mic có dây nữa. Mic có dây có mà nhé. Em tí em lấy luôn một câu. Chống hú nhé. Em xem là đằng sau ạ. Quân rút ra cho quay đằng sau hẳn cho bạn ấy. Cho đẩy xuống, cho đẩy nhỏ xuống, rút hẳn ra cho bạn ấy xem. Đấy, đằng sau thì nó có cái phần cắt súp kìa. Đấy, phần cắt súp. Đấy, súp thì bạn cứ cắm vào đằng sau đấy. Chỉnh vôn. Đây là cái súp đấy. Và đây cái chỉnh này chỉnh là vôn của súp. Nhưng mà cái sắp của em là nó đang chạy cái dây AV nhé. Dây AV thì cần phải thêm một cái rắc sắt, mua thêm một còn cái gì à? Đúng rồi. Anh phải mua thêm một cái rắc sắt. Từ hoa sen ra ra AV. Từ Canon ra AV. Từ Canon ra AV. Đúng rồi. Còn đâu đường bên này thì anh em sẽ tặng anh một cặp dây, đấy, một cặp dây đầu Canon ra AV, đấy, cắm có thể cắm vào cái âm đi của nhà mình. Đây thì cái đường nhạc từ TV. Sao ở đây nó lại có 4 cổng? À, cái này thì nó SRL là cái cổng SRL, ấy vệ tinh. SRL này nó vệ tinh. Đúng rồi. Đấy. 100.000 thôi à, thì cái anh này anh về anh cắm cắm vào đằng sau và cái à, này đi dây dài ra chơi súp được. Thoải mái. Điện chưa? Đó, cái đầu này anh sẽ 100.000 dây thôi. Dây dài có thể là 3 4m. Đấy. Thì là dùng cái dây này là mình không cần phải đầu chuyển đổi làm gì. Đấy, cái dây này bên em tự làm. Tự hà nó chắc chắn. Đấy. Chuyển đúng rồi, phải chuyển phải mình phải ấn vào đằng sau ấy. Khi mà nó hiện cái màu đèn trắng ấy anh ạ. Thì là mình sẽ mở điện thoại mình ra, mình cài đặt Bluetooth. Và mình kết nối với luôn. Kể cả cái phần là particle này. Cái gì con vang số, cái chất âm của nó hay với cái công tác là nó chỉnh sâu. Chỉnh cái reverb của con này nghe nó thích. Đúng rồi. Tí nữa làm đoạn. Ca sĩ làm đoạn này. Thử chất giọng luôn. Em thì thu âm từ hồi em học cấp 3 em, à, em hiểu rõ nhiều về âm thanh mà. Còn mấy cái đồ này thì chỉ cần hướng dẫn em cắm đúng cắm rồi. Thế nào thôi. Không dễ mà. Quân lấy mic thử cho bạn anh cái. Alo. Đấy, bình thường là em hát hay dùng echo, ai dùng reverb vật. Ít khi dùng echo. Vật thì nó hay sạch. Đấy ở dưới ấy. Đấy. Cái đấy beat chuẩn nó. Đây là mình đang bật chế độ. Cái mình nhả ra cũng được. Nhả ra thật ra bên cái phòng mình thì nó cũng không hú lắm. Cái bộ mic hồ này thì là 2.4 chơi một lần lấy cái file trước xong rồi cân đối cân âm ở đây Quân để cho nhạc nhỏ tí nữa nhạc to mà nữa nhỏ tí thuyền sáng sông thuyền tìm ra biển lớn theo tiếng gọi ngàn
thuyền có hay sông lặng lòng yên nà, vẫn đợi thuyền nhớ bến sẽ quay về. Ngày em đi một mình anh đứng đó, em có hay lòng anh mãi thương em, đừng cách xa cho mình buồn đẫm lệ, rơi vì người đi mãi không về. Có phải em là con thuyền nhỏ kia bỏ mặc anh dòng sông trôi buồn bã? Có phải em vội quên đi tất cả ngày sống thuyền thủy chung một bên đò? Em biết chắc ngoài khơi xa bão tan, có biết bao con thuyền phải lênh đênh về bên anh không ồn nào sao cả, chỉ chiếc hoa yên ả nằm tình anh. Thuyền xa sông, thuyền tình xa biển lớn, theo tiếng gọi ngàn con sóng khơi xa. Thuyền có hay sông lặng lòng yên nà, vẫn đợi thuyền nhớ bên sẽ quay về. Ngày em đi để mình anh đứng đó, em có hay lòng anh mãi thương em, đừng cách xa cho vì buồn đẫm lệ, rơi vì người đi mãi không về. Có phải em là con thuyền nhỏ kia bỏ mặc anh dòng sông trôi buồn bã? Có phải em vội quên đi tất cả ngày sống thuyền thủy chung một bên đò? Em biết chắc ngoài khơi xa bão táp, có biết bao con thuyền phải lênh đênh về bên anh không còn nào sống cả, chỉ hiền hòa yên ả tặng tình anh. Là con thuyền nhỏ kia bỏ mặc anh dòng sông trôi buồn bã, có phải em vội quên đi tất cả ngày sống thuyền thủy chung một bên đó? Em biết chắc với xa